Trên mỗi chuyến xe của mình đi thì dịp Tết thì sẽ có những cái phần quà cho khách hàng. Nhưng mà phần quà của khách hàng thì có thăm nha. Đây là có thông điệp dành cho bạn. Ai cũng được mà. Bóc cho vui thôi. Ở trong đây còn có mấy phần à. Bóc đi. Thông điệp dành cho bạn. Bạn có đoán được là gì không? Cái gì đó? Sao không? Đoán được không? Đọc to lên cho mình cái. Con nó là cái gì? Toàn bạn cùng gấp hết sinh nhật. Ok. Không thấy vui trong lòng, anh nhớ góc tối ở trong cơn phòng, anh nhớ phút đón hoàng hôn cùng người thân Cảm nghĩ khi nào mà cái cuộc gặp này? Gạch ống làm bằng đất nung tao mà khùng lên chết mẹ mày với tao.